áo này, đây lắp cái đèn gầm cho con xe Innova. Từ cái đèn đèn gầm của con i10 quà lắp phải mà nó sáng. Con đèn này chắc bình thường. Đèn này thì bình thường. Giá tiền đấy thì chỉ bình thường thôi. Chị có biết chị của chúng em cứ vào đi, chị bảo anh em thợ rồi. Đấy, lắp thì nó đơn giản nên có gì đâu. Đây. Lấy cái vít đi. Ra tay vào trước. Con này nó bản thiếu, nó chưa có đèn gầm. Độ thêm đèn gầm mà đi đêm cho nó sáng. Đúng rồi, làm nuôi bóng của bọn bóng led ấy, nhưng mà C6 á. Sáng lắm. Led thì nó mát. Sáng à. Con đèn gầm lên trước. Gầm đi nó xoay ở tầm thấp này. Đèn gầm đi đêm nó xoay tầm thấp này mà cái mùa này nó có sương mù đi. Yeah.